那就同归于尽吧。Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập đặc biệt 244, sau trận chiến kinh điển với Khạc Vô Song, Thạch Hạo đã thành công lấy được truyền thừa Bất Diệt Kinh. Tiếp theo, mở đầu tập 245, chúng ta sẽ mở đầu với hình ảnh Thạch Hạo cùng Tiểu Thiên Giác Nghĩ đang phi hành trên không. Giờ khắc đó, hai người đang cùng nhau rời khỏi điểm thử luyện cuối cùng và trở về. Thế nhưng, không ngờ trên đường quay về, Thạch Hạo và Tiểu Thiên Giác Nghĩ đã bị một trận cuồng phong cuốn lấy và đưa đến một nơi kỳ quái. Vừa khi hai người xuất hiện lại, chỉ thấy chớp mắt là hai đạo thân ảnh, một già một trẻ, trong đó kẻ trẻ tuổi chính là Vương Mạ Long, người từng ở Thiên Thần Thư Viện bị Thạch Hạo tẩn đến thổ huyết. Còn lão già kia, lão ta rõ ràng cũng là người của Vương gia. Nhất thời, một cuộc võ mồm giữa Thạch Hạo và hai tên kia cũng liền diễn ra. Sau một hồi võ mồm, hai tên kia mới tiết lộ nguyên nhân bọn họ chặn đường là bởi vì tốc độ trưởng thành của Thạch Hạo quá nhanh, bọn chúng tới đây chính là để diệt trừ hậu họa. Tuy nhiên, thứ mà bọn họ thèm khát nhất vẫn chính là Bất Diệt Kinh mà Thạch Hạo vừa mới đoạt được. Hơn nữa, trong lúc Thạch Hạo đấu khẩu với hai người Vương Mã Long, anh ấy còn biết được sắp tới, khi kẻ địch ở bờ bên kia thế giới xâm lấn Cửu Thiên Thập Địa, Vương gia cũng sẽ không cùng nhau chống lại kẻ địch mà sẽ tự bảo vệ lấy mình. Dù sao thì thế gia Trường Sinh đã tồn tại hàng trăm triệu kỷ nguyên, như vậy tự nhiên là có thủ đoạn và con đường riêng của bọn họ. Võ mồm một hồi, Thạch Hạo cũng bị hai người Vương Mã Long làm cho nổi giận, bởi vì anh ấy thật sự không thể tin được Vương gia lại bị ổi đến thế. Thậm chí khi ấy, Thạch Hạo có mơ hồ nhận ra Vương gia với dị vực có lẽ đã sớm cấu kết, loại cặn bã Cửu Thiên Thập Địa như vậy, bảo Thạch Hạo không phẫn nộ sao được. Chỉ là Thạch Hạo cũng hiểu rất rõ bản thân không phải đối thủ của hai người Vương Mã Long nên mới dùng Bất Diệt Kinh làm mồi nhử. Sau đó, dẫn dụ ba vị cao thủ ẩn nấp trong bóng tối đã theo dõi mình từ rất lâu xuất hiện. Thế nhưng, ba vị cao thủ này đã giao dịch với Vương gia, bọn họ định giúp lão giả Vương gia cùng nhau đối phó Thạch Hạo. Đến đây, Thạch Hạo chỉ có một mình, anh ấy chẳng hề sợ hãi mà liều mình chiến với lão già của Vương gia một trận. Nhất thời, mang theo sức mạnh kinh người dung nhập vào trong quyền cước, Thạch Hạo lập tức lao lên tung quyền. Đến đây, cuộc chiến bắt đầu. Chớp mắt, hai bên đã va chạm cực kỳ quyết liệt. Sau một hồi, cả hai mới tách nhau ra. Ngay sau đó, lão già kia trên tay xuất hiện một đóa liên đăng tỏa ra khí tức màu tím quỷ dị. Còn Thạch Hạo, anh ấy cũng thi triển bảo thuật. Tức thì, một con chân long khủng bố hiện ra. Cứ thế, hai bên tung chiêu cùng nhau va chạm vô cùng quyết liệt, khiến không gian như muốn vỡ nát. Càng chiến, hai bên lại càng mãnh liệt. Đồng thời vào lúc đó, trên tay lão già của Vương gia, liên đăng kia cũng dần biến đổi, khí tức ngày một dâng lên. Chớp mắt, từ trong hư không, từng hư ảnh bàn tay hiện ra, rồi xé rách không gian chộp về phía Thạch Hạo, muốn bắt lấy anh ấy. Đối diện với công kích đang lao tới, Thạch Hạo lập tức thi triển côn bằng pháp, mau chóng phá tan từng hư ảnh bàn tay đang lao tới. Đồng thời trên vai Thạch Hạo, Tiểu Thiên Giác Nghĩ cũng tung ra từng quyền mạnh mẽ, phá tan từng đòn công kích của đối thủ. Cuối cùng, trước sức mạnh của Thạch Hạo, chỉ thấy liên đăng trên tay lão già kia vỡ nát. Chớp mắt sau, một luồng ánh sáng vàng phóng đi. Ngay lập tức, giây phút sau thôi, ba đạo thân ảnh vốn đang theo dõi Thạch Hạo đã cùng nhau xuất hiện bao vây lấy anh ấy. Một trận võ mồm diễn ra. Sau một hồi, đám người kia liền cùng nhau lao lên tấn công Thạch Hạo. Trước sức mạnh chênh lệch, nam chính của chúng ta vẫn là yếu thế. Bởi vậy, ngay lúc anh ấy sắp bị lão già Vương gia tóm gọn trong một chiêu, Thạch Hạo lập tức lấy ra miếng ngọc mà lúc trước đại trưởng lão đưa cho. Sau đó bàn tay khẽ động, anh ấy liền vung tay cầm nó lên giữa không trung rồi mạnh mẽ bóp nát. Nhất thời, khi ngọc bội tan vỡ, từng luồng khí vàng rực tụ lại, cầm nó trong tay, Thạch Hạo lại tiếp tục bóp nát phát đi tín hiệu. Phía bên kia, bàn tay của lão già Vương gia vung lên, lão ta muốn chụp lấy Thạch Hạo. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc đó, không biết từ đâu, một luồng lực lượng thần bí cứng rắn đã xuất hiện, chặn đứng bàn tay kia giữa không trung. Tiếp theo, từ trong hư không, một đạo linh thân của đại trưởng lão Mạnh Thiên Chính đã xuất hiện. Khi nhìn thấy ông, đám người kia giật mình. Ngay sau đó, một tràng vỗ mồm giữa hai bên cũng liền nổ ra. Đáng tiếc, trước mấy con tép diêu, đại trưởng lão cũng chẳng muốn nhiều lời. Nhất thời, ông đã liền ra tay, chỉ trong nháy mắt, một cuộc chiến giữa hai bên cũng bắt đầu. Cho dù đám người kia có đông, thế nhưng đại trưởng lão vẫn vô cùng mạnh mẽ. Mỗi khi hai bên va chạm, không gian lại không ngừng nổ vang, từng trận rung động ầm ầm bạo phát, kinh khí bắn mạnh ra xung quanh. Thế nhưng, sau một hồi giao chiến vẫn chưa có ai phải bỏ mạng. Và liệu rằng tiếp theo, đại trưởng lão ra tay thì đối thủ có sống nổi không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!